Yeah, the recording is already in progress. And in this class, I don't care whether you have good English or bad English. I just care whether you can catch up with the class or not. If you cannot catch up with the class, you are going to be left behind, and you need to join another class. That is the point. So let's start. Yeah, in this paragraph, we need to go through the paragraph again first, because after you read, I need to go through by my own English. Second, I need to have a little bit of feeling to restart all over again. So right here, today we study environmental impacts of luxury, wood industry, trees. Okay, and let's go from the first sentence to the last one to finish this paragraph in 5 minutes. 5 minutes. Shipping crates to paperbacks, luxury industry supplies the raw materials for an area of products. Study IELTS. When you study IELTS, please remember one thing. Never ever use simple English. You need to use advanced vocabularies. So right here, an area means many kinds. Yeah, hello, V back. Yeah, good job. Many kinds of something. So when we work in luxury industry, we know that wood, W-O-O-D, wood, is gonna make everything in this world, just like plastic. If you work in a plastic company, this company is going to be very rich because plastic produces many kinds of products, just like wood. So wood, okay, luxury industry is gonna be the key products, supplies, raw materials for many kinds of products. The raw materials, wood is a kind of raw materials in order for us to produce many kinds of products, an area of products. So please remember the phrase an area, many kinds of, đa dạng phong phú cái gì đó. Next, however, this is not without untold harm to the environment. And please remember, whenever you see this is not without, keep it in mind. This fact surely includes. Điều này chắc chắn bao gồm, là cái yếu tố này chắc chắn bao gồm. So this, what is this? They are talking about luxury industry. So this here stands for luxury industry. However, the luxury industry is not without. The luxury industry surely includes untold harm to the environment. The kinds of harm the people cannot speak of in advance, the kind of harm that scientists haven't informed us in advance. So this is not without untold harm. This surely includes untold harm to the environment. Khi mình thấy cái cấu trúc này thì hãy nhớ this, cái gì đó surely includes. Nó bao gồm, chắc chắn bao gồm cái gì đó. Như vậy khi thấy this is not without, hãy nhớ đến cấu trúc this fact surely includes. Cái nhân tố này, cái yếu tố này chắc chắn bao gồm. Cái tác hại chưa được đề cập đến, chưa được đề cập đến đối với môi trường, chưa được đề cập đến, not yet mentioned. Untold means not yet mentioned. Next, the damage includes habitat loss, pollution, climate change, with the effects spanning the globe from yes to Scandinavia. The damage includes damage of what? You need to ask yourself, what kind of damage is it? The damage of a tree, the damage of, okay, what? Here, they're talking about luxury. So you need to remind yourself of the key topic when you study reading, when you read, okay, in fact. So the damage of luxury, cái gọi là cái sự phá hủy, cái tác hại của cái ngành công nghiệp gỗ includes habitat loss. Habitat is a word for ancient human beings, old people back in the past, okay, in a history. So when you use the word ancient for people, please keep it in mind that you are want to talk about the places for old people, the places for ancient people. That is habitat loss. So first, habitat means a place for ancient people to live. Second, habitat is a place for animals, plants, reptiles, insects, all kinds of animals. That is what habitat means.
habitat loss, okay, they lose. The birds are gonna lose the place to live. Animals are gonna lose a place to live because of the damage of logging industry. Yeah, logging industry means you are going to cut down on lots of trees in the forest. And when you cut down on lots of trees in the forest, the birds, animals, everything in the forest are gonna lose their habitats, their places to live. The effects of logging extend beyond just the felling of a swath of trees. We don't need to even care about the meaning of a swath of trees. If you search for the meaning of a swath of on dictionary, you're gonna waste your time. Just depend on the meaning of the sentence and guess the meaning of the word, the meaning of the phrase. So right here they say a swath of trees. You can imagine like a big number of trees, many trees, okay, many kinds of trees in the forest, many groups of trees, okay, thousands, millions, billions of trees. That is a swath of trees. That is it. The effects of logging extend beyond. Extend beyond. When you search the word extend beyond, nothing exists from the dictionary. It's gonna make you harder to understand. So right here, the effects of logging, the impacts of logging, okay, it's much more than just a felling of a swath of tree. So extend beyond. Khi mấy bạn thấy extend beyond mà dùng cho bất cứ cái gì ngoại trừ giấy tờ. Extend beyond mà dùng cho giấy tờ thì người ta có nghĩa là gia hạn hơn cái mốc thời gian nào đó. Còn extend beyond mà không phải là giấy tờ mà dùng cho những cái vật khác đó, cái việc khác, thì nếu mà không phải nói về giấy tờ và chứng từ thì hãy nhớ cái chữ extend beyond nó có nghĩa là còn hơn thế nữa, hoặc là không chỉ đơn giản là như vậy. Cái này the effects of logging, cái hậu quả, cái sự ảnh hưởng của ngành công nghiệp gỗ không chỉ đơn giản là cái việc mà chặt bỏ hàng ngàn cây cối, chặt bỏ cả tá cây. Đó là the fell ở đây không phải là fall là I sit on my chair and I fall off my chair and fall down to the ground. F-A-L-L. Như vậy fall, F-A-L-L là ngã xuống. Mà fell ở đây là một cái từ mới. This is a whole new action verb, fell. I fell a tree, it means I cut down the tree. Như vậy khi fell mà dùng thành một cái động từ mới luôn, là một cái từ mới luôn, không có liên quan gì đến fallen. Thì cái từ fell ở đây có nghĩa là chặt phá, chặt bỏ cây cối, chặt cây. Fell, thay vì mình dùng 3 chữ cut down on thì bây giờ người ta có một cái chữ riêng biệt cho cái ngành này, fell, F-E-L-L, that is it. Next, nutrients, water, and shelter for plants, animals, microorganisms throughout the ecosystem are also lost. Nutrients. When you want your body to grow, when you want your body to develop healthy and strong, you need to provide your body good and high qualified nutrients. And you can easily get nutrients from milk, from nutritious food or diet. So nutrients, vitamin A, vitamin B, vitamin C, okay, are nutrients. Chất dinh dưỡng, nutrients. Water and shelter. Shelter is another word to replace a place of living. Instead of using a place of living, they use the word shelter. For example, forest is a place, is a home to many kinds of animals. Or they can say the forest is a shelter for many kinds of animals. So the word shelter is another word for a place for animals to live. That is it. Shelter for plants, nutrients, lost. Water, lost. Shelter, lost. Okay, throughout the ecosystem, because we lose forest. When you lose forest, when you lose lots of trees, no shelters for animals, no nutrients, no water for animals. That is the truth. Microorganisms, tế bào. Cái gì mà học về tế bào, những cái sinh vật mà li ti mà chỉ có thể coi bằng kính hiển vi, microscope, thì người ta sẽ có cái từ microorganisms. Okay, so right here we have another word which is microscope. You already know this word, but when we study, we need to bring it up, bring the new word up in order to awaken your okay awareness so that you can feel the word. Microscope,
And right here, they have the word microorganism. You will see lots of shapes of virus or shapes of microorganism through a microscope in experiment room of biology. So right here, they are speaking of the microorganisms throughout the ecosystem. The word ecosystem is a combination of ecology and system. What is ecology? In fact, ecology is just like, okay, there's a word in which a bigger person will eat up a smaller person, and a smaller person will eat up tinier person. That is the ecosystem. Like a bigger fish is gonna eat a smaller fish, and a smaller fish is gonna eat tinier fish. Như vậy cá lớn ăn cá nhỏ, đó là một cái hệ sinh thái. Hệ sinh thái có nghĩa là người có quyền thì sẽ đàn áp cái người không có quyền, rồi người không có quyền là sẽ đàn áp cái dân nghèo, và dân nghèo nó sẽ đàn áp những cái dân mà gọi là không có trí óc. Thì đó là một cái hệ sinh thái, có nghĩa là sống dựa lẫn nhau. Thì ở đây người ta có từ ecosystem, dịch ra là hệ sinh thái, nhưng mà hiểu kỹ hơn thì nó sẽ rất là hay. The ecosystem, ecology and system. So right here we are studying luxury, and they are talking about the impacts of luxury. What is going to happen if the forest disappears? So this is what is going to happen. Nutrients, water, shelter for plants, animals, and microorganisms throughout the ecosystem are also lost or disappear. Many life forms, both terrestrial and aquatic, are becoming endangered as forests vanish. Vanish is another word for disappear. Disappear, Ielts and Cambridge students, they will not use the word disappear because they say that disappear is a basic English word. Instead of using the word disappear, you are going to use the word vanish. And if you use the word vanish in examination, you are going to get like Ielts 7.0 just because you use advanced vocabularies. So right here, as forests disappear, as forests vanish, becoming endangered. Think of the word endanger instead. Endanger, think of it extinct. ADJ. So when something becomes endangered, means it's going to be extinct one day. That is what is going to happen. Endangered. Terrestrial, aquatic. Aquatic, something related to water, ocean, sea. Terrestrial, that is animals live on land. Aquatic, it is about animals live under the sea. Nhưng mà cái gì mà liên quan đến động vật mà sống trên đất liền đó, người ta gọi là terrestrial. Và những cái sinh vật creatures mà sống ở dưới đại dương under the sea được gọi là aquatic. Cái gì mà liên quan đến đại dương, aquatic. Cái gì liên quan đến đất liền, nói về sinh vật, động vật nhé, terrestrial. Life forms, form. I try to form a shape of a circle in the sand when I go to the beach. Như vậy, form, action verb, you try to create something. Form, a noun in English. Many life forms, many life kinds, many life types, many life groups. That is what it means. Okay, guys, I just finished paragraph A, and this is how you are going to make a summary video to me, after this class. And right here, I need to move to paragraph B. Trees protect the soil beneath them. If you don't have trees, nothing is going to survive. Trees protect the soil. Okay, we have many kinds of duck in English. First, land. Second, sand. Third, soil. If you use the word land, it is about the kind of the place where you are going to build your house. You can say that you are going to buy a plot of land. People don't say I buy land. Okay, I buy land, but that is so general. We don't know how many plots of land you are going to buy. So right here, a plot of land is like 2 plots of land, 2 mảnh đất, 3 plots of land, 3 mảnh đất. A plot of mảnh, that is a unit for you to use with the word land. Land, you buy land because you want to you buy land because you want to build houses and buildings. Sand, you use sand because if you don't have sand,
you cannot build a house. Sand, cát. Soil, đất. Okay, soil is for agriculture, cho nên nông nghiệp. Yeah, we use soil to grow trees. Nhưng mà nói về đất thì nó sẽ có 3 dạng từ. Land là đất để mua để xây nhà, người ta gọi là mảnh đất, miếng đất. Thường thì người ta sẽ dùng đơn vị là plot of. Thứ ba là cát, cát trong nguyên vật liệu xây dựng, construction sand. Thì đây là cát để xây dựng, bê tông, cốt thép, cát đi chung với xi măng, sand. Còn đất mà để nông nghiệp, trồng trọt, phát triển nông thôn, agriculture, soil. Yeah, so this is the reason why they use the word soil in this paragraph. Trees protect the soil beneath them, under them. Tree loss can affect soil integrity. Tree loss, okay, when we lose loss of trees in the forest, the soil, the quality of the soil is gonna decrease. It's gonna degrade. Soil integrity, it means the quality of the soil, the level of quality of the soil, how qualified the soil is, high qualified or low qualified. So when you use the word integrity, please think of soil quality. Next, for example, the rainforest floor home to myriad plant life as well as insects, worms, reptiles, amphibians, and small mammals, relies on a dense canopy, branches, leaves to keep it healthy and intact. Yeah, this is a very long sentence. Rainforest floor, the bottom of the rainforest. We have two places, the top of the mountain and the bottom of the mountain. So is, okay, so is the sea and the forest. The top of the forest, it means how high is the trees, how high are the trees inside the forest, and how high is the highest tree inside the forest. That is the top of the forest. The bottom of the forest is the place where the forest is the lowest. Như vậy forest dùng từ floor, dùng cho forest. Floor mà dùng cho sea, được gọi là đáy đại dương. Đáy đại dương, the sea floor, the sea bed là cái nơi thấp nhất của cái đại dương đó. Forest floor gọi là đáy rừng, được gọi là cái đất đó, cái vùng đất mà nó thấp nhất của rừng. Thì rừng thì có thể có một số rừng rất là đẹp là nó nằm trên một cái mảnh đất nó flat, gọi là nó bằng phẳng luôn. Mà có một số rừng thì nó gọi là giống như cao nguyên, nó đổ từ trên cao xuống. Thì cái nơi nào mà lowest là thấp nhất được gọi là floor. Floor nghĩa thứ nhất là sàn nhà chứ không phải là sàn nhảy để disco. Sàn nhà là floor. Floor mà dùng cho rừng, mà dùng cho biển thì hãy nhớ chính chữ đáy đại dương và cái nơi thấp nhất của rừng. Home to myriad là cái từ thay thế cho từ many, rất là hay. Many plant lives, myriad plant life. Đơn giản, I have many choices, I have myriad choices. Tôi có rất là nhiều cái sự lựa chọn. Thay vì dùng chữ many thì người ta sẽ dùng chữ myriad trong Ielts. Và hãy cẩn thận nha, myriad thì người ta dùng cho gọi là cho vật nè, hoặc cho sinh vật, chứ đừng có dùng từ myriad cho người. Thường thì many dùng cho tất cả mọi thứ, nhưng mà khi dùng myriad ngoại trừ con người ra thì mình dùng được tất cả mọi thứ. Cứ nhớ myriad là không dùng cho người. Mấy bạn thấy cái chữ myriad này nó giống như cái từ mà pyramid của kim tự tháp đó. Nó đảo chữ thôi, theo chữ M bằng chữ T thôi, pyramid. Và về kim tự tháp là mình sẽ nhớ đến cái từ myriad. Home to myriad plant life as well as insects. Ok, như vậy khi mà mình thấy một câu nó khá dài thì mặc kệ nó luôn, khỏi cần suy nghĩ, tìm cho ra bằng được chủ động vị, nhớ nha. Và khi mà mấy bạn thấy tự nhiên trong câu mà phẩy quá, cái gì mà cái thế dấu phẩy đó, đó là một cái dấu hiệu. Thường thì trong cuộc đời mình mà cái gì mà nó xảy ra liên tục mà nó cứ lặp đi lặp lại, đó là một cái dấu hiệu tâm linh. Đó là sự thật đấy. Như vậy ở đây nó có phẩy nhiều quá thì đây là một cái dấu hiệu nha mấy bạn. Dấu hiệu thứ nhất, phẩy ở chữ for example, đó là cái cấu trúc của for example, chả có cái gì mà gọi là dấu hiệu tâm linh ở đây hết. Rồi cái phẩy của thứ nhất là cái phẩy này nó đi chung với chữ for example. Luôn luôn for example sẽ có một cái em phẩy đi theo với cái chữ em chữ e này, luôn là như thế. Và ở đây chủ ngữ the rainforest. Sau đó phẩy, khi mấy bạn thấy phẩy đầu tiên là một cái cánh cửa mở ra thì sẽ có một cái cánh cửa đóng lại để kết thúc cái thông tin phụ. Cái gì mà phụ thì nó ở cái chế độ phụ thôi, nó phải mở và nó phải đóng lại để nó kết thúc. Ok, như vậy phẩy thứ nhất là mở ra thì mình phải tìm những cái phẩy cuối cùng để mình đóng lại.
Khi mấy bạn thấy phẩy này đừng vui, tại vì nó chỉ là một cái phẩy thứ hai thôi, rồi lại phẩy thứ ba, phẩy thứ tư và phẩy thứ năm. Như vậy cái ông nội phẩy thứ năm này mới là ông nội cuối cùng để đóng lại cái thông tin additional information. Additional information là cái thông tin phụ. Tại sao có phải có thông tin phụ? Tại vì có ai hiểu được cái đáy của cái rừng mưa nhiệt đới là gì, người ta mới diễn giải ra cái đáy của rừng mưa nhiệt đới là một, gọi là một cái nơi cư trú cho rất là nhiều loại sinh vật. Ok, loài sinh vật, ví dụ như là as well as côn trùng. Ok, loại gọi là loại sâu bọ, rồi bò chép, rồi tùm lum thứ chuyện ở trên đây. Như vậy khi mà mấy bạn thấy phẩy phẩy, hãy tìm cái phẩy đầu tiên, the first door and the second door, close it. Yeah, we need to find the first comma and the second comma. That is it. Yeah, this is the first comma and this is the last comma. Okay, they close the additional information. So the rainforest is the subject, chủ ngữ, relies on action verb. And right here, a dense of canopy of branches and leaves to keep it healthy and intact. Object, chủ động vị. Thấy rõ chủ động vị rồi. Bắt đầu bây giờ mình mới đi vào nghĩa. Cái gì mà thông tin phụ khỏi dịch cho nó mệt ha. Mệt nó mệt người lắm, cho nó cút luôn. Cái gì mà phụ mấy bạn để sau đi, khỏi cần cái để ý đến nó làm gì cho nó phiền phức. Như vậy ở đây nó đang nói về cái đáy của cái rừng mưa nhiệt đới. Relies on, chủ ngữ, đáy rừng mưa nhiệt đới, the rainforest floor, động từ relies on, như vậy có chủ động rồi. Vậy là phía sau là vị ngữ nè. Như vậy cái đáy của rừng mưa nhiệt đới nó dựa vào dense canopy. Nói đến rừng là nói đến cây, nói đến cây thì phải nói đến nhánh cây, nói đến rễ cây và nói đến lá cây. Ok, và cây mà có bông á, là cái cây gọi là cây bông, còn ở đây là cây mà dùng để lấy gỗ đó, thì cái cây nó chỉ có lá và có nhánh thôi, nó không có bông nha mấy bạn. Như vậy ở đây canopy là cái mái vòm. Những cái tòa nhà lớn nó hay có cái mái ở phía trên á, mình đứng ở dưới nó rất là mát mẻ, trời mưa trời gió cũng không sợ. Thì đối với những cái cây thì nó sẽ có những cái nhánh cây, branch là nhánh. Ok, nhánh cây là branch và lá cây là leaf. So when you stand under the tree, you are not going to be scared of the rain or scared of the sunlight, because the canopy of the trees is going to protect you. It's going to prevent the sunlight. It's going to prevent the sunlight from shining directly to your face. Yeah, because you are afraid of a sunburn face, sunburn. Okay, skin congestion, skin complexion. Okay, for example. So right here, the canopy of branches. What is canopy? Canopy is a very big. Okay, is a very big hand, and this kind of hand is made of branches of trees and leaves of trees. So when the animals, the insects, the worms, the plants grow under the tree is gonna protect, okay, the plants under it. Yeah, this is the canopy of branches, leaves to keep, okay, the plants, everything under the tree healthy and intact. Như vậy khi mà mình có một gọi là canopy, gọi là cái mái vòm, thường thì những cái tòa nhà nó sẽ có cái mái vòm lớn. Còn ở đây thì nói về trees thì người ta cũng dùng từ cái mái. Thì cái mái ở đây thì nó không có được tạo ra từ bê tông, cốt thép, từ kính cường lực, từ sắt giống như tòa nhà. Cái mái ở đây là được tạo ra từ những cái nhánh cây dài và những cái lá cây lớn, thì nó sẽ tạo ra một cái canopy, một cái mái. Thì tất cả những cái gì mà nó sống ở dưới cái mái đó thì nó sẽ được bảo vệ. Ánh nắng mặt trời không chiếu trực tiếp vào, trời mưa tầm tã thì cái nước mưa nó sẽ bị giảm cái speed, bị giảm cái tốc độ, và mưa nó sẽ nhiễu từng giọt xuống, nó không có nhiễu ầm xuống. Đó là lý do tại sao người ta ghi là keep it healthy and intact. Và it ở đây mình phải tìm cái it ở đây, nó là nói đến ai. It ở đây là nó đang diễn tả chung cho cái từ plant life, được gọi là cuộc sống thực vật. Là như thế nhá. The next, the canopy prevents surface runoff by intercepting heavy rainfall so that water can drip down slowly onto the porous earth. This sentence, the canopy. Let's check out the picture of canopy first. You need to see the picture so you can feel, okay, the meaning of the word. Let's check out the canopy. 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 This is the canopy of building. Canopy of building is very beautiful. So when you stand under the canopy of building, you are not going to be afraid of the rain or the sunlight, because canopy is going to protect you, and canopy is going to prevent the sunlight and the heavy rain. And right here we have
the canopy of branches and leaves. Here is the canopy of branches of leaves. Let's check out this yellow tree. It is very beautiful. So when plants or insects live under this tree, they are not going to be scared of anything. If the weather is raining and the rain is very hard, the water of the rain cannot get directly, okay, cannot fall directly onto the plants under the tree. The branches of the tree are gonna block, okay, the rain, or are gonna prevent the rain from running, okay, from running hard directly to the plants under the tree. So that is what the canopy of branches and leaves are. So right here, you can understand. Right now, you are able to understand the meaning of the canopy. And this paragraph, they say that the canopy prevents surface runoff by intercepting heavy rainfall. Heavy rainfall, fall là rơi xuống, heavy là nặng, rainfall, heavy rainfall được gọi là cái trời mưa mà trời mưa nặng hạt, trời mưa gọi là tầm tã. Intercept là có nghĩa là mình intercept cái gì đó, là mình ngăn cản cái gì đó. Như vậy ở đây surface là một cái bề mặt, run off có nghĩa là nó chảy ra hết luôn. Thì mấy bạn cứ tưởng tượng nếu mà không có cái mái của những cái nhánh cây nó che chở, thì tất cả những gì nó đang sống ở trên mặt đất á, trời nước mưa mà nó đổ ào ạt xuống thì nó sẽ gọi là nó sẽ gội rửa hết toàn bộ những gì sống trên mặt đất, nó sẽ cuốn trôi đi hết. Thì ở đây surface là bề mặt, run off, run là chạy, mà off là chạy mà đến nỗi mà mình rơi hẳn ra cái bề mặt luôn thì người ta gọi là run off. Run off. Như vậy cái canopy prevents, ngăn cản, gọi là cái sự xói mòn của bề mặt, hoặc là sự cuốn trôi của bề mặt, run off, by intercepting, bằng cách là ngăn cản cái tốc độ mưa rơi một cách tầm tã, heavy rainfall, so that water can drip down slowly onto the porous earth. Earth is another word for soil. Như vậy earth, soil là đất trồng trọt. Thì đây earth ngoài nghĩa là trái đất ra thì nó còn có nghĩa là đất. Đất ở đây đất tự nhiên cũng giống như soil, và nó dùng từ porous, ok, porous có nghĩa là đất nguyên thủy. Soil cũng là đất nguyên thủy, mà thay vì nó dùng từ soil, nó dùng hai chữ porous earth, đất nguyên thủy. Như vậy khi mà mình có những cái mái của những cái cây lớn thì nó sẽ ngăn cản cái việc mà xói mòn hoặc là cuốn trôi bề mặt, bằng cách là cái mái nó sẽ ngăn cản những cái cơn mưa tầm tã. Cho nên thì cái nước mưa, the water of the rain, nó sẽ nhỏ từ cái nhánh cây xuống á, nó nhỏ rất là chậm rãi lên trên cái bề mặt của đất nguyên thủy. Thì khi mà cái gì mà nó bị ngăn cản cái speed, cái tốc độ nó nhỏ xuống chậm rãi, thì nó sẽ không có cuốn trôi đi hết tất cả những gì trên bề mặt. Nếu mà không có nhánh cây, không có mái cây, thì nước mưa tầm tã chảy xuống thì chảy một thời gian 1 năm, 2 năm, 3 năm, 10 năm, thì cái đất của cái đất á, nó sẽ bị nứt hết luôn, nó sẽ bị nứt đất nè, và nó sẽ làm cho đất của mình nó sẽ xuất hiện những cái ổ gà luôn. Đó là cái lực nước nó rất là mạnh rồi. The speed of the water is very strong. And the speed of the water is gonna destroy everything. Two rows also stabilize the soil and help prevent erosion. Three rows. The root of the situation, the root of the problem. Root, the first meaning, that is, what is the origin? What is the origin cause of the situation? Như vậy cái nguyên nhân chủ đạo của cái tình huống này, gây ra cái tình huống này là gì? Như vậy cái vấn đề gốc, người ta dùng cái từ gốc, dùng cho gốc rễ, và dùng cho gốc để dùng cho tình huống gốc, dùng cho vấn đề rất là nhiều. Người ta dùng từ root, gốc ở đây gốc rễ. Stabilize, I need to have a stable job because I want to have money, okay, the same amount of money every month. That is what I want. That is stable. Stable là cái gì mà gọi là ổn định. Stabilize là mình gọi là ổn định hóa, mình balance lại cái soil của mình. Nói về đất mà mấy bạn gọi là ổn định đất, là ổn định cái gì trong đất? Ổn định cái chất dinh dưỡng trong đất. You try to stabilize the nutrients in the soil in order for the trees to grow healthy and strong. Cái đất chưa chắc đất là nó có chất dinh dưỡng, giống như là chưa chắc cái người đó ăn đủ chất.
cũng là con người, cũng là đất, nhưng mà chưa chắc nó đủ dinh dưỡng. Phải bổ sung chất dinh dưỡng cho nó đủ dinh dưỡng thì cây cối nó mới sống, nó mới sinh sôi nảy nở. Đó là như thế. Stabilize the soil and help prevent erosion. Erosion, sự xói mòn. Erosion, erode. Mà xói mòn là gì mà không hiểu thì mấy bạn lên Google luôn nhé. Next, in return, a healthy soil encourages root development and microbial activity, which contribute to tree growth and well-being. First, a healthy soil encourages root development. Root of the tree. If you want the root of the tree to grow bigger, stronger, and healthier, you need to have healthy soil. Healthy soil, nutritious soil. That is it. Encourage, khuyến khích, thúc đẩy. Microbial activity. What is microbial activity? The root of the tree is under, okay, is deep down under the soil. So when the root of the tree is under the soil, the root of the tree is gonna obtain the water underground. So when the root of the tree obtains the water underground, it's going to get the nutrition from the water underground. That is called microbial activity, hoạt động sinh học. Cái hoạt động sinh học của cây. Thì khi mà nói đến cây là nói đến cái gốc rễ của cây, và nói đến cái gốc rễ của cây thì khi mà cái gốc nó nằm ở dưới ấy, thì nó sẽ hấp thụ những cái nước, cái mặt nước ngầm mà gọi là nước ngầm của trái đất, thì nó có rất là nhiều chất dinh dưỡng. Nó có chất dinh dưỡng, cho nên thì khi nó hấp thụ nước ngầm, nó hấp thụ chất dinh dưỡng, thì cái quy trình mà nó hấp thụ obtain water and obtain the nutrition from the water deep down under the ground, thì nó được gọi là microbial activity, hoạt động sinh học, which contribute to tree growth and well-being. Cái sự phát triển, nó đóng góp vào cái sự phát triển của cây và cái sự gọi là sự sống khỏe của cây. Phát triển chưa chắc là khỏe nha, giống như là người nó lớn lên nhưng mà suy dinh dưỡng cũng đâu có gọi là khỏe, là nói về con người. Nhưng mà nói về cây, nó lớn lên một cái cây mà nó chút chéo thì coi như là nó chết, nó sắp chết rồi, là coi như là không đúng. Như vậy phát triển mà phải khỏe, sống khỏe, người ta gọi là well-being, có nghĩa là sự sống khỏe mạnh. Let's check the picture of microbial activity. Khi mà mấy bạn nói về Ielts và Cambridge thì nó sẽ đánh mạnh về tất cả các từ vựng của các bộ môn mấy bạn đã học phổ thông, ngay cả đại học luôn, nó lấy kinh tế chính trị vô luôn. Cho nên là mình học càng nhiều, đọc càng nhiều, nói càng nhiều thì nó sẽ ra. Còn mà học mà chơi là nó không ra nha mấy bạn. Microbial activity. Đây, cái sự hấp thụ của cây. Hấp như thế nào và thụ như thế nào thì đây nhá. Đây, trời, cái picture này là tuyệt vời trên cả tuyệt vời. Yeah. So if you don't understand the meaning of the word in IELTS, just check out the meaning by looking at the picture on Google. That is the best way. And after you look at the picture on Google, you need to search for the topic on YouTube. You need to listen to people talking about those kinds of activities. Khi mà mấy bạn hiểu được cái từ thì mấy bạn phải coi được cái hình. Chỉ có hình nó mới cho mấy bạn thấy được toàn bộ cái bức tranh nghĩa của cái từ đó, chứ đừng có dò từ điển nhé. Do từ điển là chỉ biết cái ngôn từ đó gọi là gì thôi. Khi mấy bạn hiểu nghĩa rồi thì mấy bạn làm ơn làm phước lên trên YouTube á, đánh ra cái từ đó, giống như microbial activity, lên trên YouTube đánh ra microbial activity, nghe người ta nói microbial, nghe liên tục hết người này kia nói, thì bắt đầu mấy bạn sẽ biết cách nói liền luôn. Đó là cách học IELTS và Cambridge, rất là đơn giản. Okay, so right now please get to your Zalo and check out the second link, sorry.